Mình biết là cái lens này nó bị viền tím, nhưng mà mình chưa có chứng minh được. Chiếc lens Sigma 15mm f1.4 này được mọi người cho là bản nâng cấp của Sigma 16mm. Trọng lượng thì nhẹ hơn 50%, còn kích thước thì ngắn hơn khoảng 30% so với Sigma 16mm f1.4. Mình đã từng dùng qua Sigma 30, Sigma 56 f1.4 nhưng mà lại chưa dùng qua Sigma 16, cho nên là cũng không biết là nên so sánh nó như thế nào. Thời điểm mà mình dùng Fujifilm X-T4 thì chiếc lens góc rộng khẩu lớn mà mình dùng là XF16mm f1.4. Ấn tượng của mình về chiếc lens đó là nó đắt, nó to nặng và nó bị viền tím rất là nặng. Còn lúc mà mình chuyển qua dùng Sony á, thì chiếc lens góc rộng khẩu lớn mình dùng á, là lens của Sony dòng G á, 15mm f1.4. Vì thời điểm đó Sigma 15mm này chưa ra mắt, chiếc lens đó thì có trọng lượng và kích thước cũng tương đương với chiếc lens Sigma này nè, nhưng mà giá thì cao hơn. Thiết kế của chiếc lens Sigma 15mm này nó giống với thiết kế của chiếc lens Sigma 12mm mà mình đã từng làm video, thì cũng là Sigma mà. So với tiêu cự 12mm thì mình thấy là tiêu cự 15mm này nó đa dụng hơn và dễ sử dụng hơn. Chiếc ống kính này sở hữu cái vòng vặn khẩu riêng này khá là tiện. Đối với một người dùng Fujifilm X-M5 như mình á, nó chỉ có hai cái vòng để điều chỉnh thông số thôi thì mình thấy khá là bất tiện khi mà chỉnh khẩu độ và ISO cùng một cái vòng vặn. Cho nên bây giờ có cái vòng khẩu này rồi á, thì cái thao tác chỉnh thông số của mình ở trên chiếc máy này nó sẽ nhanh chóng hơn và trực quan hơn. Những chiếc máy ảnh có cảm biến crop, đặc biệt là những dòng máy Fujifilm, thường thì không được đánh giá cao trong việc xử lý thiếu sáng, cho nên là sẽ rất là cần những chiếc lens khẩu lớn như thế này. Những chiếc lens góc rộng khẩu lớn thì thường nó sẽ không xóa phông mịt mù như là những chiếc lens chân dung, nhưng mà nó vẫn tách biệt chủ thể ra khỏi background nha. Điều đặc biệt là dù ở khẩu f1.4 thì chúng ta vẫn có được một bức ảnh nét từ tâm cho tới rìa. Với khoảng cách lấy nét khoảng 17cm tính từ cảm biến đi ra, đây là một cái khoảng cách lấy nét khá là gần, giúp cho chiếc lens này nó trở nên khá là đa dụng khi mà vừa có thể chụp cận chi tiết, vừa có thể chụp rộng mô tả không gian. Và nó cũng rất là hữu ích khi chúng ta sử dụng trong nhà, nơi mà có không gian hẹp và điều kiện ánh sáng yếu. Những cái bạn mà làm vlog á, thì thường sẽ rất là thích cầm máy vừa đi vừa nói, nhưng mà cái combo này thì không có chống rung, cho nên là nếu mà mình cầm cái này vừa đi vừa nói thì nó rung lắc gọi là người xem không muốn xem luôn á. Vẫn phải sắm thêm một cái gimbal nữa, nhưng mà vì cái combo này nó nhẹ cho nên chỉ cần sắm một cái gimbal mini thôi là có thể cân tốt cái combo này rồi. Mình thì cũng có một cái gimbal nhưng mà nó không mini lắm, vì là trọng lượng của cái combo này nó rất là nhẹ, cho nên là mình cũng thử tự tin nghịch ngu xíu. Hey now, stepping slow. Feel that line, watch me go. Vừa gọn nhẹ mà vẫn có thể giữ được chất lượng hình ảnh tốt. Mình có thể mang chiếc lens này đi khắp mọi nơi và tự ghi lại hành trình của chính mình. Có một điểm mà các bạn hay quay phim giống như mình chắc là sẽ thích, đó chính là khả năng lấy nét cực kỳ êm. Cái sự êm ở đây không chỉ dừng lại ở việc chuyển nét mượt mà nó triệt tiêu hoàn toàn luôn cái tiếng ồn của motor. Nếu mà bạn chưa hình dung được cái tiếng ồn của motor nó gây phiền phức như thế nào thì đây là một đoạn clip từ chiếc lens SG Image mà mình đã review ở video trước. Về hiện tượng focus breathing, mình nghĩ là Sigma đã có những cái nỗ lực để tối ưu những cái thấu kính của họ để giảm thiểu cái hiện tượng này trong quá trình lấy nét. Tuy nhiên nếu như mà soi kỹ á, thì trong những cái cú chuyển nét đó chúng ta sẽ vẫn thấy một chút gì đó nó chưa đạt tới cái mức hoàn hảo, nhưng mà vẫn nằm trong cái ngưỡng chấp nhận được đối với chiếc lens khẩu lớn. Tao như con khùng như mày. Cảm giác lấy nét trên chiếc Sigma 15mm này khi cùng với Fujifilm X-M5 nó mượt đến mức mà mình quên mất đây là lens của hãng thứ ba. Tốc độ lấy nét của nó là mình liên tưởng ngay đến combo Sony 15G và A6700 mà mình từng dùng.
Còn nếu nhìn lại XF16mm f1.4 của Fujifilm thì phải nói là một trời một vực. Công nghệ lấy nét trên chiếc XF16 cũng có phần lỗi thời rồi. Mình có nghe nói là chiếc lens Sigma 15mm này nó bị viền tím và bị tối góc ở khẩu f1.4. Thì mình có thử chụp những bức ảnh ngược sáng và soi những vùng tương phản cao thì không hẳn lúc nào nó cũng bị hiện tượng viền tím, tùy vào môi trường ánh sáng và cách mà mình đặt chủ thể. Dù sao thì Sigma cũng đã kiểm soát được cái hiện tượng này ở mức khá ổn. Còn về hiện tượng tối góc thì đúng là nó có hiện hữu, nhưng mà cá nhân mình lại thấy cái việc tối góc nhẹ này đôi khi nó mang lại cái hiệu ứng thị giác khá là hay, giúp hướng cái sự tập trung của người xem vào trung tâm bức hình, nơi mà chủ thể đang ở đó. Khi mà sử dụng những cái lens góc rộng nói chung á, thì chúng ta phải chú ý là nên để chủ thể ở giữa khung hình, tránh để ở hai bên. Vì những cái lens góc rộng á, cho dù là những cái lens mà nó nói là không méo nhưng mà vẫn có thể gây biến dạng. Ví dụ như là nó thẳng nhưng mà nó bị bóp cho lùng lại chẳng hạn. Thì để giữa nè, cạnh đáng ở giữa đi, ở giữa rồi đúng không? Mặt bình thường rồi để ra cạnh nè. Mặt nó bị bè ra, bị mập. Nói chung là chúng ta nên lưu ý những cái đó khi sử dụng những cái lens góc rộng. Điểm hay của những chiếc lens góc rộng nói chung á, là sẽ mang tới cho chúng ta những cái góc nhìn lạ mắt và thú vị, rất là phù hợp với những ai mà yêu thích sự sáng tạo. Nếu như các bạn đã chán những cái góc đóng khung từ những chiếc lens tele thì các bạn hãy thử sử dụng một chiếc lens góc rộng xem sao. Không biết là các bạn còn thắc mắc gì về chiếc lens này nữa hay không? Nếu có thì cứ bình luận bên dưới nha. Cảm ơn đã xem video này. Tạm biệt.